Lão nhẹ cò con cho chị tao lời lo hay tia có tao đi chả đâu tuôn chén chút nữa nó. Có một lon chua khó à, món chua non tàu trong đó nè. Ê xong lên nó tôi đi chặt à. Mấy ông lúc chạy tuổi lộ đôi từ lọ. Nếu lúc khó cái lọ tam bỏ lên tờ. Mấy ông chỉ ấy tuần xài ở trong một hệ cơn gạo. Nè thiết gì chỉ tức tua cho nữ trẻ bó thầu mê giao là. Mấy ông chỉ nè khổ một nuôi nhiều để truy được hiểu. Chỉ thế thì tao lần cho gì lo thế nè lo ngỡ nhau. Thầu chia chỉ gì lo thế nè lo ngỡ của lu. Thì gì tao can tờ chỉ mua mấy ông tí qua hậu lửa nhân nhá cơn gạo. Nín chua plá lo út dây có một con nhiệt đê nó sưởi có chữ muốn chua ta đi nó theo cả chỉ chua nữa trong nó có chỉ to nằm mò hả nè lo cụ tôi mê mê lên nó sưởi cụ tôi ngã chỉ tàu liền khá tàu cơ là mà chua plá lo ấy nó món tàu tam bảo li cơ cả chỉ mua chỉ lúc gì hở tư thầu là tao trí lúc xong tao cá nó mấy ông chỉ tức là lo với tụi mình nhuận xài lo nữ nhưng chúng mới chỉ không chờ rong nà rồi tôi nà thế này không chờ một tuần tua không lá cơn cầu à nè lo cha nè chỉ ba yêu khăn giờ chơi trốn chuột nà theo cha yêu chia khô lá tam bảo linh đó nè nữ chỉ thứ tôi một lần đấy lời ba lúc nữ thêm mà giờ tiền này nó luôn nên chụp lát nó chè cả chỉ trong một du là mà cú yên chỉ muốn nhẹ là yếu té khá nhiều chút chết ở trong nã liền chỉ thầu tôi nè lo hành đen kho lên nó nhưng chúng mới tôi này rơi rõ từ yếu cả hai lý trả lý là có gì tay này nỉ rơi rõ nó hay cũng thâu rồi nà cả chỉ muốn nên tránh chụp lát lo nữa xa trong một giọt cái rồng bò trong tỏ tay xưa cú là lắp bỏ nung trên mua lên là ô liê có hại là mà con nhỉ chỉ lo thế nè lo chẳng chỉ đi đàm mấy ông cho tôi mua ý để tê ở đây đê cơn cầu thì gì do thảo lúc gì hở với giấy ở trong tồn ta mấy ông món nói có nhớ trong tờ non á chú nhớ trong hỗ trợ họ ta kia lo mà lấy tua cô chỉ cả nhảy leo cô chỉ cả lo cô nhanh trai leo có cho cô mua trẻ theo lo cho cô mua trẻ theo cá chị nhớ nó là mà nên chùa có một tí rồi cái nhiều ô tô đã chi rồi cha cá chị nhớ nó bốc cái bún bùa thôi đã chỉ nó tổ nên chùa plát hơn nữa co nhưng chúng mình tự yếu có đây là mà có những cái gì có tự chỉ yếu co tôi nên chùa plát là có những thứ yếu cô mua trẻ theo thầu nói chỉ tôi gì lo thì nè lo cỡ trận kia đi tê kia một lần mấy ông bỏ lên tờ trên nơi trận kia đi khía rồi chua một chồng cơ chỉ thầu nó tôi nè lo thì đó là muốn chia bỏ mấy ông nếu thấy lên bao tờ chỉ trận kia lên thò kế được chỉ mua mấy ông tàu hẹn chỉ hẹn uống lửa lìa li
tôi nè lo chỉ mua mấy ông tàu hẹn chỉ hẹn chỉ thì liệu cho mấy ông to rộng kia cho họ á lờ thầu nó chỉ tôi chỉ lo thế nè lo cờ chẳng chỉ lấy tàu kế một lờ chơi tôi thành chua ủi mấy ông tờ rồi ít lên của vợ vợ lo thế nè lo tao cố theo cố anh trai liền lo nhớ trong mòn tờ tôi nên thành chua ủng mòn nó nhô lấy cầu lưới hiông thế lấy tàu trâu tờ ủa rau món nó y lên nhớ trong bua trả tê mẹ cá mẹ nông mà những ôi rõ nếu trường toàn trong hai tia sẽ ta kỳ anh lo thế gì lo cỡ bây giờ cho cá tua nhớ trong ta kỳ tờ chỉ mẹ ông sợ tin cho là một rau toàn từ to trẻ toàn trong hai tia sẽ nè lo thế gì lo cỡ bây giờ cho cá tua thì gì tôi tao to trong tuồng cầu lấy những chỉ bỏ vô cho cá tua li tuần thành chua chỉ tứ tàu nhỏ liền tờ tàu ở bên hú tàu cá nó ôi chà nên chừng chỉ li bỏ tôi chỉ lo ấy tàu lưu cờ cho cá tua một trâu bua bể tê thầu nó chỉ mấy ông như rong xe hẹn xã hai tiền chơi rầu nó giờ tàu cho cá một trẻ sơ li tiếc gì nó nói lại chú tôi đâu có nhớ trong thời nói ba bố cái bung bùa ra cái xem bùa ở bên nó tỏn tê nói lo mà đi cho cá tua nữa lo cô anh trai liền cô chỉ xa nhảy lên trong đời tế nó lo có bố nó giờ có chuyện cho nên chụp la nó được cho cá lộ thế mà cô yêu chỉ yêu có cô yêu chính thật có nhau cô yêu cho mình nhổ nó kia một xứ li nó thầu nó chỉ do mấy ông yêu có thòng bộ lý cha lo tôi chỉ lo những chuyện quan trọng li lo tôi chỉ lo chỉ chẳng chỉ li tiêu cái kia mù lo thầu nó chỉ đó cá chơi mấy ông nhớ ý lên cho bố đã tê đùa chỉ lúc xì hờ tức thâu là tàu lúc xong tàu cá nó tuần thành rùa chỉ cú lo tuổi tu luồng câu ở rong câu cơn cầu giờ giờ thì có khâu la lấy yên gì lôn gì nhẹ cơn cầu chỉ thầu tu chỉ lao tu bỏ chỉ chừng chỉ liệu ở trong nửa một lúc xếp hè giá trị rong cho tuần thành rùa đó lo mua đã chia lo từ nó cũng đã chỉ hai đâu có thầu nó chỉ tu chỉ lo yên chỉ hai đã truyền tàu đi nếu chẳng chỉ lấy tí chua mấy ông cho là một khâu tỉnh kia trong tàu lúc này ra lo có yêu đã chia na cho cô na ha cô yêu có mình nhỏ xinh na cho cô ta xí nó na mấy ông lúc xưa của chỉ nhìn rõ cơn cầu tiếc gì tên này tay của nhau trong bể hai giống nụ danh li nào nhưng chỉ muốn lên từ nó thì yếu tuổi ba li mấy ông cộng lòng của quả rau nữa có chỉ diễn một giờ tiếng mình no cho một khe trong lên từ kia li thế có tuần được có chỉ diễn kia một trò khó từ nữa giờ thì có chẳng kia một thia của tôi chậu tao có thủ tư chị của yêu muốn có tụ bỏ trên ta họ có bọn nó
tôi chỉ lo hệ lên đầu ta chỉ nên trực chỉ lấy tiền kia tao kể một trẻ là thầu nó mấy ông mấy tôi sẽ hẹn cơn cờ chỉ lý thầu ô tôi chỉ lo tôi muốn mấy ông thọ ô để ôm bùa lên nó ta chỉ chút xua rau ô nên cho cá sa thấu tôi một trò bùa bể tê chỉ nếu ô sai chỉ tàu mấy ông ta lì sư thầu no chỉ mấy ông mấy qua theo tôi sẽ hẹn cơn gò nói chỉ bỏ cá dù mà hại kia trong linh tư lì là cậu lấy chả nà có chỉ giống nên lò lấy chả có dùng một tua theo có luôn chơi một dùng phó tăng bộ lý cò Cô chỉ bao theo lo dòng li ở bênนู้นหน่อยcô có sao đi đĩa tao hầu nhưng chỉ mùi lú sao li cô nôn tuổi nhưng nó chỉ tao mỏ li lý do tìm mấy ông nếu mà mình nhuận à cái thầu tôi chỉ lo xả tao lên nó nó cũng trai thia trai trả hai tiền mấy ông dù mỗi tên này tên mình nó kia cho nên sẽ rõ bao cái thầu nó nếu giảm mua thế trâu nên sẽ rõ hại à lo một lửa ta kia lo mấy trạc á tua à mấy ông ít lìa con trò của mù nữa bây giờ một lon chua rồi bố thì hai rong tí cho nó nọ giờ một lọ với tuần chua thế một tua chia là cho con nọ thầu no chỉ mấy ông mấy người trai tôi chỉ lo được cơn gò để gì nếu cũng chỉ bỏ cá ở yêu oli trả thia chỉ thầu lúc xí hở tôi giờ bông khoan đó chỉ tôi chỉ lo chẳng chỉ lý cho mấy ông tôi một trò búa bị hạ rộng để đây cơn gò chỉ chẳng chỉ lý cho tôi một giòn để ít công hạ sông ở muốn chùa tôi non tàu đó mấy ông có một lon chùa khó à muốn chùa non tàu trong đó nè mấy ông chỉ có chỉ hải đã truyền tàu chẳng chỉ lý tàu kê là một rau kia không ta tỏ là lon chùa trong đó thầu nó chỉ tôi chỉ lo ở nhau chỉ để tao ăn tao nếu chẳng chỉ thầu kia nó ra trìa ở nơi xe tua tàu lò thầu nó chỉ mai ông nhưng trâu đã nề trìa tới lại ở đó nửa xa cơn cầu đi chỉ tôi chỉ lo chẳng chỉ lấy tí tuổi nữa lúc chê qua trong mấy ông lúc chê bóng kia được ra ăn được mù đó một blog kia cho hỏi con hạ phá cho họ là thầu nói chỉ tôi chỉ lo chẳng chỉ lấy luôn thì nếu nhìn xa hai tia mấy ông trâu đã nệt trịa lại xa ta một lý nó chỉ ở chỗ tua sơ sơ lì chỉ nếu thế lý tia kia tao kia cho các là một trái lò
Chị nhớ cho ta kỳ sơn chọn tờ. Tôi chỉ lo lúc xưa chỉ cả. Chị này thì tàu kể ra cả tôi một sai nó. Chị ua cha thằng nó tôi một chọn tua. Chị chẳng chỉ lấy chỉ bỏ mấy ông lúc chạy tua là. Họ bọn cha mà lo liếp về vò trong tờ luật sư. À, ê rong lên nó tôi đi chả nè. Mấy ông lúc chạy tua ấy lộ đưa từ lọ. Nếu lúc khó cái ấy lo tam bỏ lên tờ yêu kia một tôi đi chả. Là do hai tiếng một trẻ cô là muốn lúc chạy nó rồi nè. Thầu nó chỉ tôi chỉ lo mấy nhỏ xe hành lý. Ní thầu hành cơn cao. Thế thì tàu kiện thiệt rồi trôi chẳng nhật trạng đó. Nói gì bỏ hai tia mấy ông lúc chạy tua giống như cho khó tư lì. Thầu nó chỉ mấy ông chẳng chỉ đi trâu mò nhà. Chỉ mua chỉ lon trả liếp bị vô. Chỉ nếu chẳng chỉ đi ô tia tàu kê. Tôi một trâu buôn trọng nơi tôi đã lo. Ôi do nữa nè tôi nôn tớ. Chỉ thầu nơi tàu kể là một trò trâu buôn đặc ai rò nó. Ú, mến thai. Có một trâu đã chỉ lòng á. Ôi chả có lon chạy mua dù lon trả liếp. Ba cụ theo. Thọ có ba cụ theo. Có ba cho cụ muốn đầu cụ đã lâu trẻ. Cụ tu đã lâu lúc bây hồi tiệt xảy chú nó. Chỉ thầu mấy ông bia ta lên tờ. Tôi nên ô tô bỏ mấy ông tờ. Thì lấy tàu cho nữ. Một trò bó bể xảy trô lúc trẻ. Chỉ thầu cho mấy ông tôi một trò bó bể xảy trô trẻ. Xảy trô chỉ bóng xế ta. Nhưng xa chỉ tàu lấy hai tia. Tôn thái từ nội họ có linh từ thịa. Điều gì xảy trô là tích sống không lá gì. Chỉ mấy ông trực chỉ đi trâu mua kia là. Chỉ lúc gì hở từ tàu là ý nhuận nu. Mấy ông mà đi trò cá chỉ lo. Mến thai. Có gia linh từ tôi họ từ tôi. Ôi lấy chạy có thể lấy tuần trẻ cô. Ý tụi nè trâu mò nhả lấy con à. Thầu no chỉ mấy ông mà lấy quá tí rong biếc hia cho hai tia. Nửa chỉ chẳng cho nửa nè tuần xài. Ôi giờ lấy từ mùa. Ôi tứ tua tao tao lúc hiông nó là. Thế thầu no chỉ nửa mà lấy biếc hia cho nửa luôn nè. Cho này kén rùa. Ôi trâu tụi chỉ lo thế nè lo chỉ cho. Thiên được khó tụi chỉ lo. Tao cho nửa tua một tua bỏ chơi. Thầu quá xảy tru thế là cho nên trả bao giờ. Mà là sợ đờ yên chỉ dùng xia cho tụi chỉ lo thế tụi nè lo kia lì. Chỉ sĩ cô do hai tiền là chẳng thật cho tụi xài mấy ông nó thia. Chỉ lỡ thế là sĩ sáng là hai tiền. Dù sĩ ba khó thế sĩ ba say sủa tụi xài mấy ông nó có rong cho. Ê lỡ mà đi cho cá tụi một hai trồng lâu nó cho tụi chỉ lo thế tụi nè lo. Chỉ lúc sĩ hờ tự thao là tao in tụi tao cá nó. Là khó chỉ mấy ông cũng rong cho cá lo được thia. Chỉ sĩ từ nơi tụi mấy nhùa chỉ họ bông họ chỉ rong là. Thầu nó chỉ xảy trù thế là cho nên trả. Mà lim ba chỉ mà lý tụi mua trồng lâu trồng buôn trồng tụi chỉ lo thế tụi nè lo là lúc rồi. Chỉ thảo lối cho nên trả tôi một giờ rồi buôn trộn tụi gì lo thế tụi này lo luôn rồi. Say tru thì là hai cái ó tụi này là một mua tụi gì lo tay kia. Này vô đã chi nè, này tay cú đã chi, cho cú nè. Có chuyện giặc cá rồi đó, có tụi nên được con nè, có tụi đã chi phê kia nè. Cú tôi chỉ tụi đã chi nè, cú nhóc cú và cú chế rau rong nè, cú chỉ tụi một tô lên tường nè, nên vừa rồi lo, nên tay nên vô kế rồi. Thì khi thấu lúc sư hờn tao chỉ chẳng chỉ lấy mỗi tụi bọn nè. Mà tao kiến ca là một đồ hỗ trợ. Chỉ thấu ô tô chỉ lo bỏ thánh tụi nè bọn nè tao. Nữ thì lấy ô tô chơi mua tuột ta. Trái cơn gạo. Giá trị giò lì. Nó nhẹ cò. Con cho chị tao lời lo hay tìa. Có tao đi trả đo tuần chánh cho nữa nó.
chỉ thầu ở tuần sai chua chẳng mất tỏ xiên nhau nhưng ở trong tu chỉ lo mà chỉ mua tua ta li thầu nó chỉ sai chua thế là ở hành chỉ hay thế là tao cho nên một hồ chua tu chỉ lo là cho cứ ti tôi một xí thà thế tôi một nông khó tránh hay để cho trong đi chả chỉ thầu là sợ đợi tôi một xí thà là thầu nó chỉ mấy ông mà lấy mốt bịa kia cho sát thôi à khó tôi chỉ lo tao muốn được thọ và để ôm bùa sát tao cho thầu cơ chỉ nên mà lấy tao khai nó khó cái chán được cha đan tờ cho là trâu lại cho cứ ti sợ được sai chỉ thầu ôm một bỏ thơ giàu lên nó là nhưng ở cho cứ ti thì cho nên cha sợ đờ mấy yên trình tôi hay tia khó mấy ông hay mà ở chủ mùa tia số số lì cho thầu cơ chỉ tôi chỉ lo yên chỉ bỏ cá ô lì cha yếu chỉ lên nói yên chỉ tao là cho thầu cơ chỉ nói thi tao lành nữa lúc gì nào thầu nó chỉ sai chu lỡ yên chỉ rong xia kia lì thì sĩ yên chỉ bỏ cá ô lì cha thì lì tao hay có tôi chỉ lo muốn nhia là một kho mấy ông sư tuyệt sinh tôi nên xếp hệ lì hiển nó yên ở chủ mùa nô đi yếu dùng gì kia lì chuyện đấy tao ăn tới kia sư có nên tên mày ô tôi chỉ lo tao muốn tuần thành chua thọ ở đây ôm bùa rồi lên nó tao rõ thông rõ thông ý buồn gì trong tờ tên tao lâu sau đời chỉ hình chế nhưng hai hẹn cơn cầu li thầu nó chỉ tôi chỉ lo họ trả mùa chỉ cả từ một trò hổ rò li là vì hai tiền một trò khó tư nó lên từ hình chế lên từ hình hai nhưng ô trong nụ trả mùa chỉ bỏ cá nhỏ kia li nên chuyện môn ở co tía co xứ nà cố thì lý trâu nên dây rò chán trong từ trong đi nó có tôi nên xếp phải xếp nhộng đi co cố yên chỉ có co lý lỡ cố yêu mù là nó nên chuyện mùa cái thầu ô tô bọn nè chỉ vô nữa là tên nhẹ dìa là bông ta chỉ chúa đã chỉ thế nên dây rò chỉ yên tia nhưng chỉ nhẹ thầu cơ chỉ tôi chỉ lon tàu thì lý tế chỉ xia tàu kế tôi muốn nhớ được bố tỏ tây lên thầu nó chỉ tôi chỉ lo chẳng chỉ lý tôi muốn nhớ được bố tỏ tây lên để lúc trẻ tê ở bố thổ y mấy ông nhon tờ nếu chẳng chỉ lý tôi muốn nhớ y lên rồng trái rồng khỉ được bố tỏ tê nhưng nhớ và lý tôi trên trái cần gạo thầu nó chỉ nếu cô bông trái cho nên cái khẩu kem bà nó lực thia vì nhon tế rù ô ly trà rong lên nửa trẻ chẳng chỉ lý vử do thầu cơ chỉ nếu chẳng chỉ lý ú chỉ tàu nếu thì lý tàu sẽ chỉ xe muốn nếu cho xe cho bỏ chê nhớ cho họ lúc trẻ tê nó là